Sau những biến động chưa từng có, Vũ Hán hôm nay đã thực sự trở lại, sống động hơn, nhộn nhịp hơn và đầy năng lượng. Không chỉ là thành phố bên dòng sông Trường Giang hùng vĩ, Vũ Hán hậu Covid mở ra một hành trình du lịch ẩm thực và văn hóa khiến du khách đi từ bất ngờ này sang bất ngờ khác. Từ tô mì khô nóng chứ danh thơm mùi mè rang mỗi buổi sáng, đến những khu chợ đêm rực lửa bếp than, cây nồng và đậm chất đời sống địa phương. Bạn biết là món gì không? Đây chính là cái món gọi là món lương. Đây con lương này nha, nó siêu nhỏ. Nhưng Vũ Hán không dừng lại ở chuyện ăn ngon. Giữa lòng thành phố, tàu điện treo lơ lửng băng qua sông hồ và khu dân cư như một thước phim tương lai, đối lập đầy thú vị với hòn hạt lâu cổ kính, biểu tượng lịch sử ngàn năm, nơi thơ ca và thời gian cùng đứng lại bên dòng sông Trường Giang. Đặc biệt, tại bảo tàng Vũ Hán, du khách còn có cơ hội tận mắt chiêm ngưỡng thanh kiếm của Việt vương Câu Tiễn, quốc bảo hơn 2.000 năm tuổi, sắc bén và huyền thoại bậc nhất châu Á. Thì cái kiếm đó nó liên quan tới là Ngô Vương Phù Sai nè, rồi Tây Thi, tứ đại mỹ nhân của Trung Quốc các bạn. Đây là dòng người xếp hàng để vào coi thanh kiếm. Đây bạn thấy vô không? Dòng người, không gian ở trong nè. Du lịch Vũ Hán hôm nay không chỉ là đi để xem hay để ăn, mà là để cảm nhận nhịp đập của một thành phố đã đi qua thử thách và mạnh mẽ đứng dậy, nơi ẩm thực, công nghệ và lịch sử giao thoa tạo nên một Vũ Hán rất thật, rất đời và cực kỳ đáng khám phá. Bạn nhìn đường xá tại Vũ Hán là rất là xanh sạch đẹp, chứ không phải là bạn coi ngày xưa bên dịch này nọ rồi đâu. Giờ thành phố Vũ Hán rất là phát triển nha. Đó, bạn thấy đường phố Vũ Hán không? Nhìn đi rất là đã, nó bằng hơn bên Trùng Khánh mà nó rất là phát triển nhộn nhịp, không như bên mạng Đông Bắc. Bạn đi qua mấy tỉnh Đông Bắc giờ mùa đông là nó nghỉ là nó không bán gì á. Nhưng mà Trùng Khánh ở Vũ Hán thì nó nhộn nhịp như Trùng Khánh vậy á. Đây có cái quảng trường đó các bạn thấy không? Quảng trường nhìn rất là to. Đó. Cây xanh xung quanh, hướng là đi ra ngoài Hòn Hạt Lâu nữa. Hòn Hạt Lâu là bên phía tay trái nhìn qua lên cái cầu sông Trường Giang nữa thấy không? Thì cây cầu này là cây cầu đầu tiên từ Bắc qua cầu sông Trường Giang ở tại Trung Quốc luôn nha. Này mọi người hay đi bộ lên đây chơi với in nè, nó giống như cầu bên San Francisco bên Mỹ á. Trên cầu có nhiều cái chiếu nghỉ, có cầu thang rồi. Hello các bạn, hiện tại là mình đang ở tại Vũ Hán, một thành phố nổi tiếng nhất thế giới sau cái đợt mà mùa Covid ra thì cái tên thành phố Vũ Hán rất là nhiều người biết. Thì mình cũng tò mò không biết là Vũ Hán thì có gì các bạn. Thì sau lưng mình chính là địa điểm nổi tiếng nhất ở tại Vũ Hán, bạn là Hòn Hạt Lâu. Thì ngày xưa nhà thơ Lý Bạch đó cũng tới đây điền các bạn. Thì đây là một trong là tứ đại danh lâu của tại Trung Quốc, được xây từ thời mà Tam Quốc diễn nghĩa các bạn, nhà Đông Ngô, thời mà Tôn Quyền các bạn, năm 223 á. Thì ngày xưa ta nói là chỗ này có tiên ong con hạt các bạn. Tiên ong cưỡi con hạt vàng này là bay xuống đây. Đây mình sẽ đi ở hướng này đi lên các bạn. Tòa tháp này thì nó cao 5 tầng. Và cao tới 51 m, chỉ có 5 tầng nhưng mà 51 m trung bình là mỗi tầng là 10 m. Mình lên đây lên trên sảnh ở trên, nhìn xuống dưới. Một hướng này là vô Hòn Hạt Lâu. Không gian nè. Đây chúng ta có cái cổng đi vào cũng sách vé nè các bạn. Ở dưới này là có một cái bức tranh bằng gốm các bạn, vẽ hình con hạt
được tiên ông cưỡi, các bạn thấy không? Ngày xưa là tiên ông cưỡi hạt xuống đây xong rồi bay đi rồi thì họ xây cái tháp này lên, thì đó là siêu sự tích các bạn. Ở dưới chống trụ ở đây toàn là những cái cột này không nha, nè, những cột gỗ các bạn. Thì đây, cái này là họ xây lại nha. Ngày xưa là nó cách đây gần 1700 năm thì nó bị cháy 12 lần lận. Bây giờ là họ xây lại. Giờ còn là bậc thang mà bạn đi lên. Tối thì họ lên đèn nó rất là đẹp. Mình đi buổi tối nó lợi là như vậy các bạn. Thì bạn biết là ngày xưa bên Vũ Hán á, là xảy ra cái đại dịch, thì nó diễn ra ở tại chợ hải sản ở tại Vũ Hán. Thì biết có thời gian mình review bạn xem thì nó bùng nổ khắp đầu tiên ở tại Trung Quốc. Thì những cái nhà dân ở đây này bạn thấy không, rồi kiểu nhà chung cư vậy nè, thì mình nghe nói là họ lockdown hết, tất cả nhà dân họ khóa hết cả cái cửa chung cư các bạn, không có cho ra vô. Thì cái chợ hải sản nó, mình tính review bạn nhưng mình kiểm tra trên Google như là nó dẹp luôn cái chợ hải sản đó luôn rồi. Cái chợ hải sản đó là không mở được luôn, đóng cửa luôn. Đó, hồ hạt lâu đã lên màu vàng rất là đẹp. Ở trong hành lang này họ cũng phát màu đỏ lên luôn. Mình đi ở Bình Canh đi giờ chiều tối tối nè là mình tiết kiệm được 2 vé nha. Tại vì vé mà bạn đi ban đêm như trong này á nó 120, còn bạn đi buổi sáng á nó có 70 à. Thì chỗ này bạn đi lên trên nữa. Mình đi lên trên này, hướng này là mình sẽ lên được trên cùng nè. Mình đi hồi bật điện lên hết lên, bạn thấy không? Hòn hạt lâu ban tối nó bốc thắp điện lên rất là đẹp nha. Đây, mình đã lên được tầng cao nhất rồi nè. Ui, thấy thắp điện lên đẹp không? Màu vàng vàng rồi. Hòn hạt lâu lên đèn. Đó. Biển hiệu cũng lên đèn luôn. Nhìn ra xa sẽ là cái tháp chuông. Họ thắp đèn lên rất là đẹp. Trên đây là cái đảo gọi là, cái đồi này gọi là đồi Xà Sơn, đồi rắn các bạn ạ. Thì bên cạnh giờ họ làm tàu điện chạy rất là đẹp. Đây là một trong những view mà đẹp nhất ở tại Vũ Hán rồi. Tại vì bạn nhìn sau lưng sẽ là sông Trường Giang, rồi nhìn qua cái cầu cổ rất là lâu, bắt qua sông Trường Giang có 2 tầng. Ở dưới là xe lửa chạy, ở trên là ô tô hồi nãy mình chạy qua các bạn. Bên đó là bờ bắc của sông Trường Giang, thì bên đó là những tập đoàn tài chính, những khách sạn to cao. Nhưng bên Thượng Hải vậy à, thì nó phát triển. Còn bên này là bờ nam của sông Trường Giang, chỗ Hòn Hạt Lâu á, thì nhà nó lụp xụp hơn, nó sập sệ hơn các bạn, nó không có phát triển bằng bờ bắc. Bờ bắc đó là bờ bắc mới nó phát triển. Còn bên này thì cái chỗ này ngày xưa Tôn Quyền xây năm 223, thì tới giờ cũng phải 1700 năm rồi, và nó bị cháy hỏa hoạn đâu đó 12 lần. Thì bây giờ là năm 1985 thì Trung Quốc họ xây lại, nó cao 5 lầu cái gì. Thì cái bản original các bạn, nó cao khoảng có 3 lầu thôi. Thì lúc đó là Tôn Quyền á cho xây chỗ này, chỗ sông Trường Giang này nè, là để chi các bạn ha, để gác những cái tàu thuyền đi qua lại chỗ này nè, để thấy cho đứng trên cao mình nhìn thấy sông Trường Giang luôn mà. Thì các bạn ai đi qua chỗ này các bạn, chính là nhà Thục Hán của Lưu Bị, Khổng Minh nè, rồi Quang Vũ, Trương Phi các bạn ạ. Thì đứng đây mình quản được. Thì mình nói luôn á, Vũ Hán ngày xưa á, thuộc tỉnh Hồ Bắc á, bây giờ nè là nguyên Hồ Bắc này là của Kinh Châu ngày xưa các bạn. Kinh Châu ngày xưa nó rất là to, nó bao gồm Hồ Bắc nè, Hồ Nam nè, một phần giáp phía mà bên Trùng Khánh luôn á các bạn, rồi kéo qua bên gần Giang Tô luôn. Thì đất Kinh Châu đó là trung tâm của cái hình chữ nhật của Trung Quốc, các bạn, nằm trung tâm. Nên ngày xưa Giang Cát Lượng rất là buồn các bạn, khi mà được Quang Vũ để mất cái Kinh Châu này, là cái chính giữa. Đông có thể đánh được Đông Ngô, Bắc tiến đánh Tào Tháo các bạn à. Còn thủ cho bên Thục Hán phía Tây nữa, thì đây là vị trí rất là đắc địa. Thì nhưng mà cái Vũ Hán các bạn biết đó, ngày xưa Kinh Châu nó to lắm. Cái đất Vũ Hán này nó không thuộc quyền quản lý của Quang Vũ đâu,
Tại bạn coi phim Tam Quốc là bạn biết là lúc Chu Du hay đòi lại bao nhiêu quận của Giang Hạ là bao nhiêu quận, tại vì Kinh Châu xuống rất là nhiều quận. Xong rồi Tào Tháo cắt khúc này cho Lưu Bị, cắt khúc kia cho Tôn Quyền, xong chia cho tụi nó quýnh lộn lẫn nhau các bạn. Thì Kinh Châu to lắm bạn, chứ không phải là đùa đâu. Thì cái tỉnh Hồ Bắc này bây giờ là dân số đâu có một nửa Việt Nam, khoảng 50 mấy triệu người các bạn, đông lắm. Thôi Hiệu ngày xưa tới chỗ Hòn Hạc Lâu này bạn viết một bài thơ rất là nổi tiếng là Hòn Hạc Lâu. Thì Hòn Hạc Lâu từ đó nổi tiếng rất là bạn. Xong đó Lý Bạch tới nay và thấy bài thơ của Thôi Hiệu hay quá, ổng tính viết một bài thơ, nhưng mà thấy thơ Thôi Hiệu hay quá, ổng kêu là thôi không viết được bài nào hay hơn của Thôi Hiệu. Thì từ đó về sau Thôi Hiệu nổi tiếng, một nhà thơ đời Đường nổi tiếng đúng duy nhất bài Hòn Hạc Lâu thôi các bạn. Các bạn đi vô đây trên lầu 5 á, thì có rất là nhiều tranh ảnh đây các bạn. Rất là nhiều tranh tiên ông nè bạn thấy không, tiên nữ nè. Là nhà thơ Lý Bạch nữa các bạn, ông đem một cây kiếm theo bình rượu uống rượu, gọi là thi tiên đó. Thì Lý Bạch là bữa mình nói trong series của Thành Đô rất là nhiều rồi, là một trong những người duy nhất là đi khắp cả thế gian được uống rượu miễn phí bạn à. Thời nhà Đường á là cho ổng được cái đặc quyền đó, đi khắp thế gian dụ tới đây uống rượu đúng không, là được tiền nhà nước trả các bạn. Ổng có làm một bài thơ rất là hay, đó là Hòn Hạc Lâu tiễn hạo nhiên gì các bạn. Đây là đường phố Vũ Hán về đêm nè, ở chỗ Hòn Hạc Lâu nè. Hướng này bạn sẽ đi qua sông Trường Giang, rồi có xe buýt mà chạy bằng điện luôn nè các bạn. Xung quanh thì tối ở đây Hòn Hạc Lâu họ vẫn bán vé cho bạn lên coi Hòn Hạc Lâu bên này ban đêm, là thắp điện lên các bạn. Bây giờ là mình sẽ đi kiếm gì ăn chợ đêm. Đó, đường phố Vũ Hán rất là nhộn nhịp, bạn đi nhìn như Trùng Khánh gì á. Còn phía mạn Đông Bắc thì nó khá là vắng vẻ vào mùa đông nha. Hiện tại mùa đông ở Vũ Hán thì cũng rất là vui. Mình đang vô đường nổi tiếng ở tại Vũ Hán các bạn, ở tại Hán Khẩu. Thì ở đây 4 góc ngã tư họ bán đồ ăn seafood, hải sản rồi nhiều các bạn. Nè, thấy không? Nguyên góc luôn. Ui, tiệm này nó to rồi. Tiệm này nó to các bạn, mình mới vừa đi bên kia qua. Cho tiệm này thử ha. Cái tiệm này cũng bự á. Thì đây là nguyên cái con phố nè các bạn. Phố này thì không phải là phố đi bộ đâu, nhưng mà cái phố này thì chuyên về ăn uống hải sản ở tại Vũ Hán. Đó, nhộn nhịp bạn, chung cư rồi này nọ. Cái vibe của cái này là nó giống bên Hồng Kông, giống Hồng Kông. Thử đi hả? Thử cho cái gì ăn không? Dạ dạ. Chú. Dạ, xin xin. Ê,你好，你几位？ Dạ. 2位是吧？报2位的吗？ Ui, không gian nè. Nó to các bạn. 来这边请来。 Ngồi ngoài được không? 想坐这边来是吧？好的。 Đây hả? 想坐那个小桌，就这里。 Cho ngó cái. Ok. Đây, mình sẽ ngồi đây các bạn. 可以。 Ok. Xe. 这个人吧。 Mình sẽ coi ở đây có gì nè các bạn. Mực, bào ngư nè, lương nè, này có giá đâu bạn. Nguyên cái quầy này giống như buffet tự chọn bạn à. Cà giá dê nè, nấm nè, thịt dê rồi xiên que nè. Thì ở dưới này cũng có mấy cái thẩu nữa nè. 你好，欢迎光临，请问呀？有人是吧？ Ba nè,
尤其是这 Ui cái con này con gì á, nhìn lạ mấy bạn. Nhìn không biết con gì luôn, nhìn nè. Rồi cua. Ngoài này có mấy con cá. 小马芹菜不？ Mình mới vừa vô quán ngồi coi menu trên đa số trên WeChat là menu không bạn. Rồi order. Rồi tôi đi coi vòng quán đây, hải sản tươi sống ở tại Vũ Hán á, ngày xưa là nó có cái chợ hải sản các bạn ơi, xong dở dẹp. Bây giờ qua đây ăn seafood này nọ là ăn bên này tươi sạch hơn các bạn. Ok không? Giờ tôi đi ngó ngó dưới này thử có gì nữa không? Đây chúng ta đi ngó ngó xíu thử coi bán gì các bạn. Nè. Đây có mấy con cá nè các bạn không? Ở đây nổi tiếng mấy con cá hấp kiểu này lắm bạn. Nguyên cái hồ luôn nè. Đây. Đây là nấm. Ớt nè. Đây là cái gì giống như bao tử cá vậy các bạn à, rau rồi giống buffet gì á nè, thịt nè, đây là thịt ớt nè các bạn, rồi có xí quách nữa nè. Ôi nguyên không gian nè các bạn, nhộn nhịp lắm à. Nguyên không gian quán các bạn đông lắm mà, to cái gì bạn phải ăn buffet. Thì ở bên này á là có mực nè, rồi càng cua, bào ngư, tôm càng nè bạn. Đây, tôm càng xanh giống ở Việt Nam mình là làm màu sắc rồi lên đẹp lắm. Đây là ếch đồng, này là ếch đồng nha, nó không phải là ếch công nghiệp nhỏ nhỏ. Cá nè, mấy anh nó đang làm ở trong bếp. Thì đây là có tôm, cũng bào ngư luôn các bạn. Rồi cá phi lê, cá chiên. Này là mình nghĩ là chắc lòng cọt kìa các bạn, to. Bên này là gan hả, nhiều quá à. Ôi nguyên quán các bạn thấy không? Thì chỗ nguyên khu này là seafood hết bạn. Dạo thử coi cho bên này có bán gì không. To lắm bạn, nguyên khu nè. Này các bạn có thể lên trên lầu nữa kìa. Nguyên cái bàn này chắc là này ăn buffet các bạn. Ở trong này quán nhà hàng lẩu, rộng ghê, rộng thênh thang luôn. Đó, thì không gian quán là như vậy. Thì đây là không gian nè, lại có vô bếp rồi ăn buffet. Ủa các bạn, mình mới vừa kêu vừa lên món này thì mình có kêu là cua với lại ếch đồng các bạn à, xào cay theo kiểu Tứ Xuyên. Tại vì Vũ Hán nó ăn cay nóng theo kiểu Tứ Xuyên, Trùng Khánh các bạn. Đó. Thì nguyên cái nồi này là khoảng chỉ có 138 tệ thôi, cỡ tầm 500 ngàn các bạn. Thì ở trong này là gồm có là cua này là con cua là kiểu cua đồng, rồi con ếch này cũng là ếch đồng luôn. Sau đó mình kêu thêm một dĩa gọi là dĩa rau, và giống như rau muống ở bên Việt Nam mình gì cái hình các bạn. Giờ ra đây không biết phải là rau muống hay không, nhưng mà tôi ăn thử cái cọng này thôi, rau muống mới được. Không phải rau muống các bạn, đâu gì á, xào ngồi á, cái áo ngồi rất là mặn, ngon. Ở trong thì nhạt nhạt, nó không có thấm hết vô, cũng ok. Giờ chúng ta sẽ ăn thử cái phần này đi ha. Thì các bạn biết đó, con cua này á, là con cua ở dưới sông nha các bạn. Đây kiểu như là sông Trường Giang. Đó, cua nè, nó càng như vậy. Có hai cái càng, họ bẻ một cái càng ra họ bán riêng rồi kìa. Đây cua gì mà giống như cua lông các bạn, cua lông ở Tô Châu á. Để mình giải thích một chút cho các bạn, nhiều khi bạn sẽ không hiểu là tại sao ở tại Vũ Hán nó lại nổi tiếng về seafood, về hải sản, đúng không? Về hải sản nha. Thử không? Vị nó cay, mặn thấm. Nó kiểu như bạn ăn như kiểu Hồng Kông vậy bạn. Này là kiểu cay kiểu Tứ Xuyên. Ui, nó cay, ngon. Cái vị họ làm, họ áo một cái lớp ở ngoài nè, múc không rất là ngon nha, đậm đà lắm. Có vị ngọt mặn mặn, cay cay the. Mày ngồi gặm cũng mệt lắm mấy không. Thì giải thích cho mấy bạn biết là tại sao ở tại Vũ Hán nổi tiếng về hải sản. Thì tại vì nó có con sông Trường Giang khổng lồ các bạn, to nhất thế giới chạy ngang qua nè. Cái càng có gì nè bạn, nè, nó giống bùn vậy.
bu vô bạn thấy không, rồi bùng, thấy chưa, cua qua cái này cua lông mà. Đây rồi món nữa, xì. Đây cái món này, đây là bạn biết là món gì không? Đây chính là cái món gọi là món lương xào cây ở tại đặc sản nổi tiếng ở tại Hồ Bắc. Bạn thấy Hồ Bắc rồi, bạn ăn cái món lương này, đây con lương này nha, nó siêu nhỏ, để mình quay cho bạn ngồi họ thổi cái nè, siêu nhỏ, xào cây, thử miếng lương này thử nha. Ngon các bạn, tròn đụm, nóng, nhai luôn được xương luôn. Ở bên Vũ Hán này nó ăn cái chan Trùng Khánh gì á, cay nóng tê, một thứ nhẫn nhẫn, ăn gần bụng thì nó nhẫn. Nói không, họ nấu rất là vừa ăn rất là ngon các bạn. Mình nãy mình nói bạn là mình sẽ giải thích cho bạn biết là tại sao nó lại nổi tiếng á về hải sản các bạn, tại vì nó là có con sông Trường Giang chạy ngang qua họ Vũ Hán, thứ hai là con sông Hán Thủy là hợp lưu với sông Trường Giang, là có hai con sông họ siêu to khổng lồ luôn, nó giao nhau ở tại Vũ Hán. Đó là lý do thì không, Vũ Hán có cái chợ hải sản rất là to, nơi mà xuất phát người ta nói lúc trước là xuất phát từ dịch Covid đó bạn có để ý để cho mình quay cho bạn coi á, cái thay menu của đồ ăn á, từ ba từ con lươn rồi con cua này, cua sông, cua đồng các bạn. Đó, từ cua đồng nó tới con ếch đồng. Giờ mình ăn con ếch đồng cho bạn coi này, tới một ếch đồng nha bạn, đây là phải là ếch nuôi đó, ếch đồng. Ngon lắm. Từ đồ ăn á, mấy gian con sông Mê Công của Việt Nam mình vậy các bạn à, nên nguồn hải sản ở đây cực kỳ dồi dào. Ngon á, ớt tụi này nó thấm cay, này uống bia nó thấy luôn á, nhai luôn xương luôn nào. Cái món này bạn giống như cái phụ nữ chân dài á, nhái ở tên Việt Nam mình đó bạn, nhưng mà nó to một chút, to một chút, thịt thì cũng mới nhiều á, đúng nhái. Còn cái con cua này á thì thịt nó không có nhiều các bạn à, nhỏ xíu à, nhưng mà ngọt lắm. Thì cái chỗ mình đang ngồi đây á, nó gọi là Hán Khẩu. Thì ở tại Vũ Hán nó chia làm 3 địa phận hành chính theo dọc theo con sông Trường Giang lại sông Hán Thủy các bạn à. Cái chỗ hồi nãy mình đứng chỗ Hòn Hạt Lâu á, thì chỗ đó gọi là Vũ Xương, chỗ này gọi là Hán Khẩu, còn một cái nữa gọi là Hán Dương. Thì gộp lại bạn thấy không, gọi là Vũ Hán các bạn à, gộp từ tên Vũ Xương, Hán Khẩu, Hán Dương gọi là Vũ Hán. Thì thời mà Đông Ngô Tôn Quyền rồi các bạn, ở đây ở thủy hải sản phong phú, là bạn biết Vũ Hán cũng là cái tỉnh mà phát triển bậc nhất ở tại miền Trung của Trung Quốc, nằm chính giữa, là nơi giao thương đường thủy từ sông Trường Giang đi thẳng ra ngoài Thượng Hải luôn các bạn, ra tới biển ở ngoài biển đổ ra Thượng Hải các bạn. Lương này ăn ok á, đắt miệng mà ngậu lã. Cái cọng này tưởng nó muối nhưng mà không phải nó muối. Bạn này biết cọng này cọng gì không? Nó là lý do tại sao mà người xưa mất Tinh Châu, Lưu Bị, Khổng Minh khóc có giờ khóc bạn. Cái gọi là Long Trung đối sách đó là phải lấy được Tinh Châu, sau đó lấy Ích Châu là bên Thành Đô các bạn. Cuối cùng Quan Vũ để mất Kinh Châu là trung tâm của Trung Quốc, rồi vận chuyển lương thực qua đi ngang qua chỗ sông Trường Giang đó, xong rồi đánh lên trên phía Bắc rất là dễ bạn, nó đồng bằng. Còn cái phía mà bên Thành Đô đi ngang qua núi Trùng Khánh, Tứ Xuyên á, núi đồi không mà vận lương không được. Các bạn nhìn đi, nó có tôm càng xanh nè, nó có ếch đồng, nó có ba, nó có lương, có cua, có tôm, rồi rau muống. Phát triển lắm, như đồng bằng sông Cửu Long vậy á, Vũ Hán rất là phát triển. Bây giờ mình đi mình thấy ok lắm. Con cá này là sốt hấp theo kiểu kiểu gì không biết, nhưng mà kiểu Hồ Bắc các bạn,
Thì đây là giống con cá đồng các bạn, trong hồ mới bắt ra luôn á. Thì nó mình đã nói là nó thủy hải sản nó phong phú, sông Trường Giang mà mình ăn cho bạn xem giống như sông Mekong. Không. Con cá to như vậy nhưng thiệt ra nó chỉ có 68 tệ thôi, nó rẻ hơn là nó bằng giá con lương, với lại nó rẻ bằng một nửa cái của cái cua với lại ớt thôi đó. Nha, xê đó, để con cá lên các bạn, con cá theo kiểu sông Trường Giang mà kiểu Hồ Bắc nha, đang nấu theo kiểu Hồ Bắc, cây tê đó. Thì mình nói bạn như trang sông Mekong Việt Nam mình gì có cua, có tôm càng xanh rồi có lương, có ba có đầy đủ. Thì bên Vũ Hán này nó có y chang, nó ăn ê xin luôn bạn. Giờ chúng ta ăn thử con cá này các bạn, cá trong hồ nè, có sông Trường Giang, thử nha, ăn nóng nè. Đây, từ từ chấm nước sốt, mình ăn thử miếng cá, thịt rất là trắng, chưa gì thấy thịt rất là trắng nha. Nó sốt cà chua, nó không có cay lắm, có ớt có đòn nhưng mà không có cay lắm. Thử miếng nữa. Xương không mơ, má ơi, nó cũng còn là xương chữ Y không là chết mẹ luôn á. Nào, xương chữ Y không thiệt luôn à. Xương nè. Mình ăn á, mình thấy con cá này nó không có ngọt lắm, thịt nó không có ngọt so với con cá mà bữa mình ăn bên nhà Đỗ Phủ. Con cá ở sông mà bên Đỗ Phủ thì nó ngọt hơn. Đỗ Phủ là thi thánh nha các bạn. Nếu xét mà về bậc mà thơ thì Đỗ Phủ trên một bậc nha là gọi là thánh. Còn Lý Bạch là tiên, tiên trong hệ đạo giáo tiên là thua thánh, thánh nhân là thánh là cao hơn nha. Thánh là ngang với lại Khổng Tử, là Đỗ Phủ các bạn. Đâu không? Một miếng cá nhỏ mà 10 cái xương. Xương không em? Đây, cây quần đây, mình coi thử cái mang đi. Đây. Đây là cái đầu cá. Thường cái đầu cá là ít xương nhất. Đây. Mình sẽ ăn thử cái đầu cá. Đó. Thường là cá nào mà xương nhiều như cá chép á là mình ăn đầu các bạn. Tại vì cái đầu nó ít xương lắm. Nè. Có mang gì đó là xong. Ở sốt cà chua nhưng mà cái vị cà chua nó không có chua lắm. Cái vị chủ đạo của nó vẫn là nặng mặn ngọt chua chua. Chua khoảng 1% thôi chứ không có chua. Nó chỉ họ bỏ vô có mùi thôi. Nhưng mà ăn cũng ok, cũng ngon á. Ăn với cơm cũng ngon. Họ làm không có hôi long. Đó, không mấy cá năng bơi các bạn. Cái mỡ nó to vậy á. Đầu nó ngon, thịt đầu nó béo đúng không? Nhìn đầu mắt cá là nó béo lắm. Béo. Đẩy quên cho bạn coi cái này, đây là cây men quay vô đây. Đây là cái mai của con cua nè. Đó. Thấy chưa? Con cua này là dạng giống như là cua lông ở Tô Châu vậy á, thì cua này ở sông Trường Giang, ở sông lại sông Hán Thủy. Đó. Thì cây men quay gần vô một chút. Ở đây thì không biết là có gạch cua hay không. Đó. Nhưng mà cái mình thì bạn có thể ăn được. Thử nha. Thịt nó trong mềm, nhai được, cũng ok á. Cái sốt này ăn bắt miệng các bạn, cay cay the the rồi. Với cà gạch luôn. Ngon á. Nhái này mình nghĩ chắc nhái bạn, nó đi là con ếch đồng. Nó làm cái này nó không tanh không hôi gì á. Đúng là ở sông Trường Giang có khác. Cái lượng mà phù sa nè, thủy hải sản ở sông Trường Giang nó bất tận luôn á. Mình ăn sơ sơ thôi.
túc nữa mình đi chơi quay thêm cho bạn xem video dài bạn, rồi mai cô dậy đi chơi tiếp. Kiểu tới cô Vũ Hán á, coi Vũ Hán sau đại dịch á thì họ như thế nào thấy phát triển lại rất là ổn định, ok các bạn, làm ăn buôn bán rất là sắp lắm nè. Đây là hotel của mình nè, có con sư tử cánh nè, mình ở trong cái building này nè, khá là cao lắm các bạn, mình ở tuốt trên top á. Thì cái hotel mình nó xe cái building, bên này là cái trung tâm thương mại, còn cái hotel mình dưới đây nè, mình ở là The A Tour, còn đi ra ngoài kia ở trên này có tàu cao tốc nó chạy gãy. Nó xe cái building các bạn à, nguyên cái building to như vậy thì nó không đủ tiền để thuê hết đó các bạn. Có hồ cá nữa các bạn thấy không? Hồ cá nè. Rồi các bạn nè, nó xe cái building nữa các bạn thấy không? Bên này là cái building. Đó. Còn cái hướng này là dòng hotel của mình. Đây có con robot này nó đi giao hàng các bạn, nó sẽ đi giao hàng đồ ăn cho các bạn. Ở bên Trung Quốc hay lắm, thì để có mấy con robot này đi giao hàng các bạn, không cần phải bạn xuống lấy ở dưới quầy lễ tân hoặc là shipper, không cần phải chạy lên phòng của bạn. Mình đang ở tầng 32 đi lên, con robot này nó tầng 35, bạn mới thang máy mở ra nó dành lên với mình luôn rồi. Nó lên đi giao hàng á. Thì ở bên Trung Quốc tiện lợi được cái là bạn ăn gì cũng ok, trà sữa cho đồ rồi nó bỏ vô, xong nó lên giao hàng, xong rồi bấm mình mở ra bạn lấy, xong đi xuống là xong. Rất là thích nha, mà đa số là bạn phải ở khách sạn theo kiểu mà brand name là của local Trung Quốc các bạn. Nhiều khách sạn quốc tế, ví dụ như bạn ở Sofitel, Novotel gì ở tại Trung Quốc nhiều khi nó không có cái dịch vụ con robot này đâu, bạn phải đi xuống dưới sảnh. Nhưng mà những cái khách sạn mà kiểu của Trung Quốc á, họ đều trang bị cái con robot, nó đi rất là ok đó. Rồi mình đi ra các bạn, nó ở lại tầng 35, cái bay robot nha. Thì hotel của mình thì nó đây, một hàng dài là xuống đây. Đây là cái đường vô phòng mình các bạn, phòng hotel của mình. Hello bạn, hiện tại là mình đang đứng trước bảo tàng Vũ Hán tại Hồ Bắc. Đây là một trong những bảo tàng nổi tiếng nhất của Trung Quốc các bạn. Có tranh gươm Việt Vương Câu Tiễn hơn 2.500 năm tuổi. Thì tới Vũ Hán mà không vô đây thăm thì phải là phí. Thì vé vô miễn phí các bạn à. Đây hướng nó đi vào à. Hiện tại là mình đang đi mùa đông rồi. Mùa đông hiện tại là 10 mấy độ. Mình mới đi ở ngoài đó đi vô. Không gian ở trên bảo tàng à. Không gian ở trong nè, bảo tàng tỉnh Hồ Bắc Vũ Hán. Lộn à, có cuốn thang lò đi. Giờ chúng ta đi coi tranh gươm của Việt Vương Câu Tiễn ha. Nó có 1, 2, 3 lầu các bạn. Nó có 3 lầu. Theo biển chỉ dẫn thì chúng ta sẽ lên tầng 2 các bạn, Special Exhibition nè.
cái sảnh đặc biệt trưng mấy cái đồ xịn các bạn. Thì bên này họ có thang cuốn để đi lên rất là rộng rãi. Đây là dòng người xếp hàng để vào coi thanh kiếm. Nó nằm ở phía sau của bảo tàng lận các bạn à. Ở trên lầu 2 nha. Thì nãy giờ mình đi kiếm thấy mẹ luôn. Rồi, giật điện. Đó. Này. Đây bạn thấy vô không? Đó, dòng người đen nó bỏ. Đó, như Mona Lisa vậy. Nguyên hàng dài luôn các bạn. Ra phía sau luôn. Mình đi vô các bạn. Đi vào. Mình đã đi vào tới chỗ triển lãm cái kiếm các bạn. Không gian ở trong nè. Nó thui à. Nguyên dãy nó xếp hàng nguyên một vòng luôn. Đây mình đi vô các bạn, đã được đi vô trong thăm Việt Vương Câu Tiễn. Đây là hướng vào trong bảo tàng Vũ Hán Hồ Bắc đó các bạn. Đây không gian trong thì họ đang trưng bày. Đây là cái hướng chỗ vô coi cái thanh gươm 2.500 năm tuổi nổi tiếng nhất thế giới các bạn. Tôi thui. Lông đen. Ui. Trời ơi nó đông. Nó lông đen rồi. Đó thanh gươm nó dài khoảng 55-60 cm nha các bạn. Nó cũng không có to như là bạn coi trên hình đâu, nhưng mà nó rất là nhỏ. Tại với lượng người hiện tại họ bu nó rất là đông kinh khủng các bạn. Bu mà chen không nổi luôn. Đó. Hiện tại là mình đang ở trong chỗ Việt Vương Câu Tiễn. Nó đông kinh khủng. Không thể nào mà chen lấn nổi luôn các bạn. Mình sẽ quay cho bạn vài shot là cái bằng điện thoại thôi. Cái kiếm thôi bạn à. Tại vì mình đi vô được có khoảng tầm 5 phút xong phải đi ra cho người khác vô nữa các bạn à. Nó đông kinh khủng vậy nè. Đó. Đông lắm bạn ơi. Ở ngoài người ta còn phải xếp hàng nữa. Họ có cái phim chiếu các bạn coi luôn. Ngồi nghe. Đây không gian ở trong. Thì hiện tại đang coi Việt Vương Câu Tiễn đông lắm các bạn ơi. Không thể chịu nổi được. Thì nó gắn với câu chuyện mà Tây Thi Phạm Lãi rồi Ngô Vương Phù Sai các bạn ạ. Thì câu chuyện rất là hay. Thì chắc mình sẽ ra ngồi mình nói một chút lịch sử cho các bạn nghe. Chứ hiện tại là trong này nó đông quá không giải thích lịch sử được. Nè, hiện tại mình mới vừa đi trong Việt Vương Câu Tiễn trong đó ra các bạn. Đông quá do đó đến nói lịch sử cho bạn nghe nhưng mà đông quá không nói được. Thì cái kiếm đó nó liên quan tới là Ngô Vương Phù Sai nè, rồi Tây Thi tứ đại mỹ nhân của Trung Quốc các bạn. Rồi Việt Vương là quá nổi tiếng với cái thuyết các bạn nghe cái câu là nếm mật nằm gai của Việt Vương rồi đúng không bạn? Thì ổng bị Ngô Vương Phù Sai đánh thắng nước Việt các bạn, ổng phải qua làm nô lệ với nó 3 năm. Sau đó ổng về. Ổng kiểm về xong ổng cay quá, xong ổng mới treo mật lên, mỗi ngày ổng đếm một cái để ổng mới nhớ mối thù các bạn. Rồi tối ổng ngủ là trên gai để cho nhớ cái mối thù đếm mật nằm gai đó. Thì lúc đó Phạm Lãi á, là ở bên nước Việt của Việt Vương các bạn à, mấy dân hiến kế là dân Tây Thi cho Ngô Vương Phù Sai để Ngô Vương Phù Sai đắm chìm trong mỹ sắc các bạn ạ. Thì không có lo triều chính gì hết á. Thì Ngô Vương sau 3 năm rèn luyện này nọ các kiểu quân đội xong thì đã đi đánh thắng được nước Ngô và duyệt luôn nước Ngô của Ngô Vương Phù Sai luôn. Nước Ngô bị mất nước thì từ đó nước Việt là trở thành một trong ngũ bá thời Xuân Thu. Thì cái nước Việt của Việt Vương các bạn, nó kéo dài từ năm 496 cho đến khoảng năm 465, thì đó trong một thời kỳ của Khổng Tử các bạn.
Thì cái kiếm nó được khai quật năm 1965 thì ở tại tỉnh Hồ Bắc chứ không phải là ở tại vùng Chiết Giang. Cái nước Việt của Việt Vương là ở Chiết Giang nha. Còn cái chỗ này là Hồ Bắc, là thuộc nước Sở. Thì người ta mới hỏi là tại sao cái kiếm ở tại nước Việt mà lại đi qua nước Sở các bạn. Thì có thể có nhiều thuyết người ta nói sau này 200 năm sau á thì nước Sở nó thôn tính nước Việt. Thì cái chiến lợi phẩm là cái kiếm nó được đi về lại nước Sở tại Hồ Bắc. Hồ Bắc là thời chiến quốc là thuộc nước Sở nha. Thì họ khai quật lên ở tại cái ngôi mộ của quý tộc của nước Sở. Thì cái kiếm đó lúc mà nhà khoa học đào lên mới rút ra thử, nó sáng bóng luôn, không xét gì các bạn. Ông lỡ đụng tay vô chảy máu luôn. Thì mấy nhà khoa học nó mới cầm ra 16 trang giấy trắng, chồng lên 16 tờ và cắt qua thử, chém ngọt xớt luôn các bạn. Thì cái làm nó chấn động cả thế giới luôn, 2.500 năm. Mới hỏi tại sao không bị xét. Thì là lý do là ngày xưa nước Sở, các bạn biết ở trong khu này nó có một cái khu bảo tàng luôn, chút nữa mình quay cho bạn xem. Thì ông đó họ chôn rất là kỹ các bạn ạ. Nước Sở cái đặc điểm mai táng đó là làm quan tài đôi. Có nghĩa là cái quan tài này chồng với quan tài kia, kiểu gì nó kín lại, xong nó hàn lại yếm khí nên oxy không vô, không oxy hóa được. Thứ hai nữa là cái vỏ của cây kiếm của Việt Vương Câu Tiễn, cái vỏ đó được hàn kín với cây kiếm nên nó oxy hóa không có được vô trong cái lưỡi kiếm, nó rút ra nó rất là bén. Thì cái kiếm nó dài đâu đó khoảng 55 đến 56 cm. Bản của nó rộng đâu khoảng có 4 đến 5 cm, bạn nó rất là nhỏ thôi, như trên hình nó to đâu. Nên bu vô coi rất là đông. Mà biết ở Trung Quốc lúc mình đi coi em gần bà binh dũng sĩ ở bên Tần Thủy Hoàng á, đông lắm bạn. Lúc trước cái kiếm được khai quật lên thì đi qua nước ngoài được trưng bày triển lãm rất là nhiều, nhưng sau này tới 2014 thì Trung Quốc họ liệt cái kiếm này vô là hàng bảo vật quốc gia nên không có cho được xuất ngoại nữa bạn à. Nên từ đây về sau bạn muốn coi cái kiếm này là bạn phải đi qua Trung Quốc, là phải tới Vũ Hán của Hồ Bắc bạn mới nhìn được cái kiếm đó. Nên đó lý do tại sao mà nó rất là đông. Thứ hai nữa là nó miễn phí, nó không tốn tiền các bạn ạ. Vô ngó nó mà cho mình Mona Lisa là bạn phải tốn tiền, còn bên này thì nó miễn phí. Đó là lý do tại sao nó đông. Cái lại thứ hai nữa là cái công nghệ mà luyện kim, cái cây kiếm đó người ta nói là nó luyện cũng đỉnh cao các bạn ạ. Dùng đồng pha với thiết các bạn, chứ cái kiếm nó không phải là bằng sắt nha, cái kiếm nó bằng đồng. Thì mình nghĩ cái kiếm nó chỉ là để kiểu như trưng bày cho đẹp thôi, chứ nó rất là nhỏ bạn, nó cỡ nửa mét thôi. Và bạn biết cái kiếm nó là quân vương ngày xưa Việt Vương cầm theo chỉ để nó trưng bày thôi, lễ nghi thôi bạn. Chứ còn ra chiến trường chiến trận á, thời ngày xưa vũ khí lạnh á, họ còn những cái giáo mát này nọ như thời của Lữ Bố, dài phải 1m8, 2m, chọt nhau trên chiến trường mới được. Còn cái kiếm này theo kiểu lễ nghi đeo bên cạnh thôi. Thì ở trong này thì có rất là nhiều bảo vật của thời nước Sở, ngọc nghiệt này nọ các kiểu xịn đẹp lắm. Có nguyên cả quan tài này nọ, quan tài đôi ở trong đó luôn. Là theo ngày xưa nước Sở là trong những nước gọi là ngũ bá ở tại thời Xuân Thu chiến quốc các bạn, cùng với nước Việt. Nhưng mà sau này nước Sở nó thôn tính nước Việt của Việt Vương Câu Tiễn luôn. Thì cái Việt Vương Câu Tiễn mình nói chút xíu cho bạn nghe. Thì sau khi mà Việt Vương á thôn tính xong được nước Ngô các bạn, thì nước Việt rất là mạnh, thành ngũ bá. Sau đó ổng về ổng giết cả công thần là Văn Chủng, là người giúp ổng mà khi ổng 3 năm làm nô lệ bên nước Ngô các bạn. Thì Văn Chủng ở nhà lo từ quân sự, hậu cần, rồi thuế má, rồi trồng trọt, chăn nuôi, lo hết cho dân luôn. Còn Phạm Lãi là người dân kế là đưa Tây Thi qua cho Phù Sai để làm cho nước Ngô suy yếu. Thì hai người đó là công thần hàng đầu của Việt Vương. Nhưng mà sau này Việt Vương lên ngôi á, giống như Hán Cao Tổ Lưu Bang hay là bên Chu Nguyên Chương các bạn là đều muốn giết công thần. Thì Việt Vương có câu nói rất là nổi tiếng của bạn bất hủ luôn á, là khi hoạn nạn á, thì ngươi có thể ở cùng ta, nhưng mà khi mà thành công rồi là không được ở cùng ta. Các bạn biết là Việt Vương kiểu vua sống kiểu mất dạy. Nghĩa là lúc hoạn nạn thì cần bạn bè, nhưng mà khi mà mình thành công rồi là mình đá đít các bạn. Thì khi nói câu đó xong thì Phạm Lãi thấy vậy là không ổn nên Phạm Lãi mới rút lui. Sau này người ta thuyết người ta nói là Phạm Lãi dắt Tây Thi đi về lại Thái Hồ bên Hàng Châu sống happy ending cuối đời. Còn Văn Chủng thì không nghe, ổng trung thành các bạn, ổng ở lại. Sau đó thì Ngô Vương giết ổng, đưa cái kiếm cho ổng tự sát, chúng Bạch Khởi các bạn ạ. Thời giờ Tần á thì đa số là công thần là công cao hơn chủ là đều bị giết hết. Đây không gian ở dưới các bạn à. Mình sẽ đi qua tới cái biên trung. Hướng này bạn sẽ vô cái chỗ thứ hai nổi tiếng nhất ở tại cái bảo tàng Hồ Bắc này, Vũ Hán. Có dòng chữ các bạn thấy không? Ở trong này là trưng bày một cái cổ vật nổi tiếng thứ hai tại
Hồ Bắc sau cái Việt Vương Câu Tiễn. Đây, chỗ này là chỗ nổi tiếng thứ hai các bạn, ở bảo tàng. Sau cái kiếm của Việt Vương Câu Tiễn. Đây là biên chung, bộ nhạc cụ bằng đồng nổi tiếng thời Xuân Thu Chiến Quốc. Thì đây là cái bộ này là được khai quật lên còn nguyên vẹn luôn, 65 cái chuông đồng. Thì cái chuông đồng này rất là đặc biệt bạn, từ thời nước Sở, từ thời cách đây với là 2400 năm thì được đào lên từ mộ của ông tên là Tăng Hầu Ất các bạn thì bạn hỏi là nước Sở tại sao là Tăng Hầu Ất các bạn? Thì Tăng là nước Tăng, còn Hầu là chức của ông đó là Hầu, còn Ất là tên ông đó tên Ất các bạn Thì ngày xưa nước Sở bạn biết là nó là ngũ bá thời Xuân Thu Chiến Quốc. Thì nước Tăng chính là một nước chư hầu nhỏ của nước Sở. Thì cái ông Ất này ổng là một quý tộc của nước Tăng, ổng đang quản lý vùng chú đất của nước Tăng các bạn, nên ổng mới được quyền sở hữu cái bộ chuông đồng này là chuông biên này nè. Chuông đồng này là nó thuộc dạng là chỉ cho hoàng gia với lại đại quý tộc mới được sở hữu thôi các bạn. Và cái công nghệ làm cái bộ chuông đồng này là chỉ có nước Sở mới làm được thôi, tại vì khi mà bạn đánh vào cái chuông đó nó phát ra được 2 nốt. Tổng cộng 65 cái chuông này phát ra được hơn 120 nốt các bạn Thường một cái bạn đánh vô một cái chuông chỉ được 1 nốt thôi, nhưng mà riêng chỉ nước Sở làm được đánh vô cái được 2 nốt. Bạn đánh vô bên trái ra nốt khác, đánh vô bên phải ra nốt khác các bạn. Đó là cái công nghệ mà luyện kim và làm cái bộ mà chuông đồng này là cực kỳ nổi tiếng tại nước Sở. Tại sao nước Sở lại làm ra cái này các bạn? Các bạn biết thời Xuân Thu Chiến Quốc họ quan trọng lễ nhạc cực kỳ luôn. Thì thời mình nói cho bạn thời Khổng Tử các bạn thì họ dạy cho các 72 môn đệ có 6 lục nghệ trong đó có môn nhạc này là bạn nhạc này từ thời nhà Chu. Thì các bạn biết là cái chuông đồng bạn càng to lên, lễ nhạc bạn càng lớn thì nước bạn càng mạnh các bạn Đó là lý do tại sao họ đúc ra những cái bộ chuông đồng rất là to, khi bạn đánh lên vang lên như vậy là thể hiện uy lực của nước đó các bạn. Đây là các mặt của nó nè, nó được chia làm 3 tầng nha bạn, 1, 2, 3, trên cùng là nhỏ nhất, ở dưới là to nhất. Thì 65 chuông treo lên như vậy các bạn, mỗi chuông đánh được 2 nốt. Thì bạn có thể đi một góc 360 độ để nhìn được hết cả cái bộ chuông. Ở đi 360 độ góc này thì bạn nhìn được rõ được cái bộ chuông này. Còn là đi ra phía sau này. Thấy không? Họ tạo các hình cô gái nâng chuông lên. Cái chuông nghiêng nghiêng đó. Chuông này là lễ nhạc từ thời nhà Chu các bạn Thời Xuân Thu đó bạn. Đi quá thời nhà Chu. Mình đang ở tại Đông Hồ bạn. Đây là chỗ đẹp nhất ở tại Vũ Hán, còn trong cái hồ và lớn nhất ở tại Trung Quốc, ở trong thành phố bạn Bây giờ mình sẽ đi xe này để ông chở mình xuống cái hồ. Nó cách đây cũng khá xa. Đây bạn, ở đây họ đi rất là đông mà. Bạn xe đạp. Bạn có thể thuê xe đạp ở sau lưng nè, nó không cho bạn đi vô đâu. Ở đây là chỗ Đông Hồ. Hôm nay mình sẽ đi bộ thấy mẹ luôn. Thấy không? Đó, đi dạo. Cái là đã 20 các bạn, không kêu 20 tệ đâu đó, khoảng 70.000 để đi xuyên qua chỗ này luôn. Ở đây thì bạn đi xuống ngắm hoa anh đào nè, hoặc là ngắm lá vàng mùa thu. Không thôi là xe đạp bạn đạp bạn. Đây xe đạp đôi rồi. Bởi vì cho nó lẹ. Tôi nghi nó cũng xa rồi. Lá vàng kìa. Đó. Cái hồ này nó to lắm các bạn. Nó to hơn cả Tây Hồ mà. Gần nó kiểu đó, bạn thấy có được không? Có lá liễu rồi xuống thấy không? Lá vàng rồi, đi bộ thấy mẹ luôn các bạn. Được cái tốn 20 nó chở mình đi. Đã. Camping rồi ngày nọ cắm trại rồi ok lắm đó nha. Đó, thấy
cắm trại nè, camping nè, cánh đồng nè. Vũ Hán nó rất là sạch sẽ, mát mẻ bạn. Có cái đồng hồ này quá good luôn nè. Rồi Đại học Vũ Hán đó nữa, thấy không? Lá cây nè, đỏ nè, cắm trại nè, đen nè. Rồi mình đi vô cái cổng. Cắm trại kìa. Nhộn nhịp các bạn, nhìn đã không? Trước là có tượng tiên nữ. Con đường này thì có lá phong rất là đẹp. Wow. Còn hướng qua đây thì bạn thấy không, lá nó vàng nó rơi xuống, lá nhỏ. Sau khi đi bộ mỏi giò quá mình quyết định mua xe điện 30 tệ một người, 2 người 60 tệ. Đi dọc cái đồng hồ, cái đồng hồ này nó to nhất nằm trong thành phố, là to nhất ở tại Trung Quốc các bạn. Nó to hơn Tây Hồ luôn, đi bộ không nổi. Ngồi đây ngó cho nó nhanh. Mình đang ở tại cái khu sầm uất ở tại Vũ Hán nè các bạn. Nè. Đó. Thì trước mặt mình sẽ là một cái Mắc Mall gì bạn. Nó có cái biển LED rất là to. Giờ mình sẽ đi qua đó các bạn. Qua đó ăn chơi bên đây, khu này thấy trên Douyin ở TikTok là rất là nhiều nha. Ẩm thực ăn đêm. Nhộn nhịp quá các bạn. Trên kia có tàu điện ngầm chạy nữa các bạn không? Chạy trên trời. Mình sẽ đi qua cái mall bên này chơi. Vũ Hán nè. Chiều thì khá là mát nha, tầm 15 độ. Ở trên có cái đèn led nó to nha. Còn cái này thì nó giống như Shibuya phiên bản thu nhỏ của Nhật Bản nha. Đó là Times Square thu nhỏ. Chỗ này nó gọi là Mắc Mall. Có biển. Nhộn nhịp lắm. Flashes in the dark, colors on the wall, bright against the monochrome, where I felt so small. I drew the curtains up, pulled away the blinds, heard a rushing wind through the windows of my mind. Kẹt xe quá trời kẹt xe. Cái mall khúc dưới này, cái mall dưới này thì nó sẽ sang hơn bạn, đi hướng bên này nó sang hơn. Còn cái khúc chỗ này thì street food về đêm bạn nó rẻ hơn. Đồ ăn đồ dưới này thì nó rẻ hơn. Giờ đi qua nè. Đó. Nhộn nhịp chưa? Cửa hàng quán luôn bán xúc xích ban đêm. Đông à. Cái này họ bán kem ngay chỗ này luôn á. Đó, đây đường phố tại Vũ Hán nè. Thì cái chỗ này nó gần ngay cái chỗ trạm tàu điện ngầm luôn, các bạn phải đi tàu điện ngầm cho nó rẻ. Này họ cũng bán ớt nè, bán ba nè, bán ốc nè. Khu này đó, food, trái cây.
bán mì. Mì của hàu. Cũng ngon á. Ăn thử hàu coi. 4 con. Dạ. Đây mà. Hàu. Thử hàu nó nấu với lại tỏi. Ở đây là mấy cái gì đây? Cũng là hàu luôn hả? Bên này có xiên nướng các bạn. Đây là quầy xiên nướng. Ở là dưới ớt cay. Thì mình sẽ lựa một cái xiên trong này. Nhiều loại mà. Nè, đậu hũ nè. Mì, miếng, trứng cút. Thì sách bò nè. Rau mực, bạch tuộc. Chân gà. Còn này là tim mà. Loại này thì mình sẽ ăn thử miếng đi. Cay không tệ vậy. Cay. Cái cây trứng cút nè các bạn. Đây, ăn gì bạn sẽ lấy một cây. Cái xiên. Đó này. Ok á. Mình sẽ nhúng vô. 来看一下钵钵鸡前产1元起啊！ Mình lấy cái này. 呀，弄好了，来美女。 Cái xiên. Xiên này. Ok. Hay要不要啊？ Ok. Giờ tính tiền. Dạ dạ. Ok. 要辣吗？ La. Sẽ bỏ chút đây. 好，来。Đấy bạn, sau khi bạn lựa xong thì bỏ vô đây nhúng. Sẽ tính tiền. Nó nồi 2 nồi ớt nè. Một đống này là hết 48 tệ là tầm mấy trăm ngàn á. Mình mới gọi 4 con hàu, mỗi con 7 tệ là tầm 30 ngàn con. 4 con 28 tệ. Cái thẩu này hết 48 tệ nữa, hết trăm mấy á, 130, 140 gì nữa. Ok, giờ tôi ăn thử con hàu nha. Thử ngon không? Ngon không? Mở rất là full tỏi luôn. Full topping tỏi. Ui, nó mập. Nó mập. Mình nghĩ là mình sẽ vớt bớt tỏi ra các bạn. Hơi nhiều tỏi. Đây con hàu này. Vớt lại mới thấy con hàu được các bạn. Này hàu rất là mập. Hàu mập nha. Thì bạn ăn thì bạn bỏ một xíu tỏi lên. Cái này thì hơi quái lố các bạn. Tôi á. Nhiều tỏi quá. Nó hơi hăng. Mình thích ăn hàu nướng phô mai không? Phô mai cũng tươi. Còn ăn này thì tỏi cũng ok á. Vừa ăn. Đúng thơm. Át được cái mùi hải sản. Tiếp theo đây. Gọi nguyên một cái thau. Đó. Mình gọi cái trứng cút nè, sách đen nè, rồi chân gà nè, rồi đậu hũ gì chả cá nhồi ở trong tùm lum á, rau bạch tuộc, lòng sách tùm lum luôn. Ăn miếng sách đen rồi. Nó ăn cay y chang Thành Đô vậy ăn Trùng Khánh á, Tứ Xuyên á, mặn vừa ăn. Cũng mặn luôn, nó mặn chứ không phải vừa ăn. Nó mặn. Còn cái này là mình kêu cái ruột già. Ruột già nha. Nó hơi chút xíu hôi hôi.
Ngon xíu thôi. Nhưng mà cũng không hôi lắm. May nhờ ớt cay nó đỡ xíu nha các bạn. Đây là miếng sách non, sách trắng. Cũng được. Ngon á. Người Trung Quốc á, họ thích ăn mấy kiểu xiên các bạn, sau lưng mình á, xiên nó đứa trẻ vô thích lắm. Cục này nè, ăn cho bạn xem trong là cái gì nha. Ở trong đó là nhân trứng cá, kiểu trứng cá hồi vậy bạn. Rất là dễ ăn. Đi đó bụng, nãy mình mới đi công viên Long Hồ á, cái hồ nó to kinh khủng. Đi xe điện, bạn ngồi xe điện ngồi phê nó chạy phát giờ tới giờ đây luôn. Nếu mình xuống đi bộ chơi các bạn, nhưng mà tốn 30 tệ đi ngồi xe điện xuống quá, không muốn xuống. Ăn thêm miếng hàu nữa. Đó, mình vớt hết tỏi ra, nặng chút xíu thôi. Thời Vũ Hán đa dạng lắm. Cái mall nó to, nó bán đủ đồ hiệu cũng có, bán đồ rẻ tiền cũng có. Bạn ăn seafood chỗ bán sang cũng có, rồi bạn ăn trong chỗ chợ cũng có. Nói chung là Vũ Hán mình thấy một nơi cũng là rất là đáng sống ở Trung Quốc các bạn. Đi qua mới thấy là Vũ Hán rất là ok. Chút dạo ra phố đêm nữa, coi có bán gì nữa không. Đây chân gà nè, thử cái chân gà ở sao. Nó rút xương à, đậm đạm vừa ăn, cay cay không cay lắm. Cái món này là cái món mì khô Hồ Bắc các bạn, mì xà khô Hồ Bắc. Ăn với lại cái đống này, ok. Quanh nào. OK， 这个 Dạ, đây là sẽ cắt để ăn với lại mì. Ăn gì nữa? Rồi, cắt. Cái đây là cái món đặc sản tại Vũ Hán rồi. Cái này nó giống má heo á. Nó xào. Đây là ruột già nha. Chung là sẽ xào lên mà ở đây đặc sản mà. 这个是这个价格哦，就2个15。Ok. Ta sẽ xào lên, xào cái phần này lên nha. Ok nha. Xíu ớt vô. Đây là cái mì. Đây là các loại topping. Thấy không? Có trứng nè, xúc xích nè, lạp xưởng nè, bò viên nè, trứng cút nè, bò viên nè, cá nè, đậu hũ nè, đùi gà nè, nhiều loại lắm. Rồi lên. Đây là mì. Đây là cọng mì to, đây cọng mì nhỏ.
Mình mới gọi phần đặc sản ở tại Vũ Hán, mì khô. Đó. Lòng già. Má heo. Các loại má heo. Nhiều topping lắm nhưng mà mình ăn đa số lòng già với má heo thôi. Bạn ăn topping tại biết đồ vẫn được. Phần này là 44 tệ các bạn ạ. Thì đâu đó tầm cỡ 130 á bạn. Cho 2 người ăn cũng nhiều lắm á. Thử nha. Ăn vô là thấy mùi lòng già đó. Nhưng mà không thôi. Má heo ăn giòn giòn. Nó 2 cọng mì, 1 cọng á, là nó ăn như phở ngoài Bắc, còn cọng thì ăn như là cọng mì thôi, mì bình thường mình nói hả? Cũng dễ ăn mà. Giống như mình hay qua Nhật là mình hay ăn mì ramen á. Còn bên không này đâu. Cọng này nó xào khô, cay. Hiện tại đang mùa kiểu vô thu đông á. Mùa Hán cũng thích ăn, mùa hè vẫn ăn cái món này. Mùa đông nó càng ăn nữa. Ruột gà. Cũng ok. Có bụng ăn tô này. Nói bự luôn á. Đó. Đây là cọng bự nè. Cái đũa này khó gấp lắm các bạn. Đó. Thử miếng nữa rồi cho Kevin ăn. Thì đơn giản của mình là nó ngon các bạn. Nó kêu là cái món này là số 1 của Vũ Hán Hồ Bắc. Tới đây mà chưa ăn này là chưa tới Vũ Hán. Nên không mình thấy cũng ngon, dễ ăn. Trying to find some balance in my life. I never really put up a fight, and now I'm losing sleep. What if I lost touch? What if I'll never get it right? I try to follow my heart, but I lost it somehow. Mình đang đứng ở tại phố đi bộ Giang Hán, một trong những phố đi bộ lớn nhất, sầm uất nhất ở tại Vũ Hán các bạn à. Thì sau đại dịch xong thì mình thấy đi qua thì Vũ Hán rất là phát triển luôn. Mình đi ăn từ hôm qua hôm nay, sáng nay rồi đi qua chỗ cái cái hồ Đông Hồ rất là to thì cũng rất là đông. Và ra cái phố đi bộ này mình công nhận là cái phố đi bộ mình thấy là to nhất. Bữa giờ mình đi bên Trung Quốc luôn các bạn, đi rất là lâu, rất là nhiều thành phố từ Bắc đến Nam luôn. Thì cái phố đi bộ này đi kéo dài mấy cây số luôn các bạn à, mà diện tích nó 4-5 cái kẻ tư, là ăn uống từ cao cấp cho tới bình dân rất là nhiều. Thì thấy cũng rất là đáng sống các bạn. Mình đang ngồi ở chỗ trước đầu phố đi bộ các bạn à. Đây là cái tháp đồng hồ rất là nổi tiếng. Thì từ cái hướng này là bạn sẽ đi bắt đầu phố đi bộ dài cả mấy cây số. Hướng bên kia thì là sông Trường Giang các bạn. Shooting star so vibrant, you have to make a wish. Nothing's ever in your way, scoring every shot you make. No, you've never heard of pain, because you're just high on life. Every day is Saturday, life is sweet as birthday cake. Why can't it just stay this way? Phố đi bộ tại Vũ Hán bạn thấy kinh khủng chưa? 4 góc ngã tư. Nó đông, đi bộ qua lại như là đi Shibuya, có hai bên nó còn nó rồi. Nhiều nhà hàng ăn các bạn. Đường xá nè, nhộn nhịp chưa? Đó, mình quay cho bạn coi thử Vũ Hán là sau dịch là như thế nào. Nó kinh khủng, đông mà nó nhộn nhịp nè. Bán họ vịt gà gì à.
nó đông, nó đổ đóng luôn mà. Xếp hàng mua cái món gà. Đây, xếp hàng mua gà, mua vịt luôn. Đông không? Quần áo. Ui, cái tiệm này làm gì nguyên con rồng khè lúa, nhìn ngầu không? Polo siêu. Dọc dưới này là sẽ là con phố ẩm thực các bạn. Ở bên này là bạn đi bộ, mua sắm là nhiều hơn. Còn hướng bên này là ẩm thực. Phố bán hai bên. Ví dụ như bên này là họ chiên cá sông Trường Giang các bạn ạ. Chiên giòn cá nè, tôm. Cái đây là cái đồ gọi là xiên nướng, thấy không? Nhây mấy này ở thổ các bạn. Nguyên dọc đây là đều là ẩm thực hết. Nguyên đường ẩm thực. 工艺精巧，又大独特。它使用纯猪肉后腿肉筋，经过手工剁碎，加入淀粉、红薯粉搓成肉丸，放入24小时慢火熬煮的大骨头汤里，营养又美味。 Ở đây bán ruột già bỏ vô hành các bạn. 弹性十足，欢迎品尝，欢迎选购。 Thì ở bên này họ thích ăn ruột già các bạn, cay cay à. 各位朋友，欢迎品尝。 Đó. Bánh chiên, chân gà ba ba, tôm. Để dọc hai bên các bạn, một bên vỉa hè, bên trong nhà. Để bán gì vậy trời? Bán này giống như cơm chiên trứng đó các bạn. Xe. Đây là cái chỗ nồi xiên các bạn. Thì ở bên này rất là chuộng theo kiểu ăn xiên nóng theo kiểu này các bạn. Tiệm nè. Đây bán gì nữa đây? Vịt, chân vịt. Công nhận ở dưới Vũ Hán này mình thấy nó nhộn nhịp ghê luôn, chợ đêm. Nó dài, nó to mấy cây số. Hàu nữa. Hàu ở đây thì rẻ hơn, 30 tệ, mấy tệ? 10 con là có 30 tệ. Nè bạn coi là cái phố đi ăn uống ẩm thực ở ngoài nè. Nó cũng đông lắm. Này giống như kiểu chợ đêm á. Bạn thấy cái khúc này nhìn giống bên Hồng Kông không bạn? Bán quần áo hai bên ngoài chợ đêm. Rồi ẩm thực. Chúng Hồng Kông không? Đó. Hai tòa nhà hai bên cũ xong hẹp hẹp bán quần áo hai bên các bạn. Nhìn giống Hồng Kông lắm. Bên này cũng vậy nè. Còn gì không? Đó. Bán quần áo hai bên nhìn giống y Hồng Kông luôn. Tha hồ quẹo lựa nè. Bạn là đi buôn qua đây buôn nè. Mấy cái áo đẹp không? Một thương hiệu của Jordan đúng không ạ? I love Vũ Hán các bạn ha. Ngay cái để người ta hay check in ngay chỗ trung tâm quảng trường á. Thì bạn nhìn ra đây. Để có bản hiệu to khổng lồ tràn màn hình. Còn hướng phía trước này bạn thấy không? Nike, McDonald's thương hiệu là nổi tiếng. Đây là cái điểm trung tâm 4 góc. Đông như là Shibuya luôn. Đó. Đây bạn để thấy Vũ Hán nó phát triển cỡ nào các bạn.
Ở đây có cái tiệm vàng mấy bà từ Huy Thái Hậu ra đứng nhảy đó các bạn, giữ cho người ta đi coi tiệm vàng. Tiệm vàng đang múa lửa nha các bạn. Đây là trong những tiệm vàng nổi tiếng nhất ở tại Vũ Hán các bạn, ở phố đi bộ. Thì bạn có thể tới đây để chụp hình rồi chơi bời, ngắm mấy em cung nữ nhảy nhót các bạn chào mừng. Thì cách làm kinh doanh của người Trung Quốc rất là hay các bạn ạ. Họ làm thu hút người đứng xem rất là nhiều nha. Ô các bạn, thì series tập Vũ Hán đây là kết thúc bạn, rất là dài rồi. Mình đi khắp cả Vũ Hán luôn, từ Viên Câu Tiễn nè, đúng không, bảo tàng Vũ Hán nè, đi bộ chợ đêm cho tới Đông Hồ. Thì mình thấy cuộc sống Vũ Hán rất là tấp nập xô bồ, rất là vui các bạn, giống như Sài Gòn vậy á. Thì cảm ơn các bạn xem đến giờ phút này. Nhớ cái kênh, like, chia sẻ, đón chờ video tiếp theo các bạn ạ. Nhớ cái kênh nha. Bye bye.